Hello anh em nha, này có em khách mua bên mình một slot dương trái, bạn này mua lúc mình đang đi ăn bánh xèo. Cùng bạn mình luôn mới chớ treo thôi thì mình sợ bạn khách đợi lâu nữa nên cố nhìn thằng bạn mình đấp từng cái bánh xèo một mà co làm được gì nó. Thì mình gift về ACC chính mình rồi chết nha, còn dư khá nhiều Robux nên mình gift vài game pass ngon cho anh em nào cần. Thì liên hệ đến mình nha, mình vẫn còn nhiều trái dương hay game pass bơm cho anh em lắm, hẹ và đen đây thôi nha, bye mọi người nha. Giờ thì mình mở tạm bài nào câu thời gian cái.